Mùa lá đỏ ở Nhật đẹp vô cùng mọi người ạ. Đi đâu cảnh sát cũng đẹp như tranh ấy. Nên tầm tháng 10, tháng 11, tháng 5 mọi người thường đi lên núi tấp nập như đi hội vậy. Hôm nay thì mình đi đến cái địa điểm vùng Jiugawa của Niigata để đi cáp treo ngắm lá đỏ. Tiếc là hôm nay thời tiết không được đẹp, nhưng khách cũng không ít đâu nha. Mình phải đi mất 200 km để đến đây đấy. Ở đây cũng thu hút nhiều khách du lịch từ vùng xa đến nước. Mới mùa thu nhưng phải mặc áo mùa đông vì lên núi rất là lạnh ấy. Đây là vé đi cáp treo của mình hôm nay. Sẽ phải di chuyển từ điểm bán vé lên điểm lên cáp treo bằng xe buýt. Ở đây nhân viên thì thường lau kính trước khi khách lên để khách có thể nhìn rõ được quang cảnh hơn. Đây là bắt đầu điểm từ chân núi lên đây. Lá thét rừng thường đổi màu từ phía trên đỉnh núi rồi dần dần xuống chân núi. Bây giờ thì cũng chưa đổ hết màu cho nên là phía dưới chân núi vẫn còn nhiều màu xanh lắm. Cáp treo này thì di chuyển qua các đỉnh núi kéo dài 5,5 km nên trên đường đi thì có thể nhìn được rõ các con suối và hồ được nằm sâu trong các ngọn núi. Màu xanh của nước được quyện cùng màu cam, màu vàng, đỏ của lá rừng. Đúng là làm mê đắm lòng người mà. Ở phía xa kia là hồ Tashiro đấy. Vẫn phải nhắc đi nhắc lại một điều là hôm nay thời tiết không thuận lòng người. Càng lên cao thì càng nhiều mây mù. Cho nên khi nhìn cái cảnh sắc ấy, nhìn thì vẫn đẹp, nhưng mà nếu mà trời trong xanh thì sẽ càng thấy rất tuyệt đẹp hơn. Bởi vì cái màu xanh của nước này, màu đỏ, màu vàng, màu cam của lá mà hòa quyện cùng với ánh nắng chiếu vào thì một cảnh sắc tuyệt đẹp. Chỉ muốn ngắm mãi không muốn về luôn. Nên ai đi mà chọn vào cái ngày trăng nắng đẹp thì là tuyệt vời. Đây là khu trượt tuyết Naiba nổi tiếng, nhưng mỗi độ thu về thì cũng thu hút rất nhiều du khách đến tham quan chỉ để ngắm nhìn những cây lá chuyển sắc trên đỉnh những ngọn núi. Cáp treo này dài 5,5 km và cũng là cáp treo dài nhất Nhật Bản. Nó được di chuyển giữa resort Naiba và đỉnh ngọn núi Naiba. Mỗi chuyến đi như vậy một chiều ấy thì khoảng 25 phút, mà càng lên cao thì màu sắc càng rõ nét hơn. Ngoài việc ngồi để nhìn cảnh sắc qua lớp kính thì bạn có thể đứng lên này, mở cái cửa nắp phía trên một chút để có thể tận hưởng được cảnh sắc và nhìn cái cảnh sắc qua lớp kính của cáp treo ấy, và tự mắt mình nhìn trực tiếp ấy, thì cảnh sắc hoàn toàn khác nhau luôn. Đây, bây giờ mình sẽ thử mở cái cửa kính ra một chút nhá. Nhìn bất ngờ luôn ấy. Đấy, hoàn toàn khác nhau không? Nhìn bằng mắt thực sự là tuyệt vời. Một cảnh sắc nó gọi là nó mê hồn. Tất nhiên cái lớp cửa này nó để đảm bảo an toàn cho du khách thì người ta chỉ hé ra được một khoảng găng tay thôi. Mà với chiều cao 1,7 m như mình ấy thì việc nhón chân lên để ngắm nó hơi khó. Nhưng mà vì cảnh quá đẹp ấy nên mình rất thích ngắm kiểu này luôn. Giá như có cách nào mà có thể mà để mình ngắm trực tiếp bằng mắt như thế này nhỉ? Tất nhiên là lên đỉnh núi, lên bằng cáp treo ấy thì không khí rất lạnh và cũng để đảm bảo an toàn thì điều đấy là điều không thể. Nhưng đây mọi người nhìn thấy không? Màu sắc vô cùng tuyệt vời luôn. Mình rất phấn khích khi mà được ngắm nhìn như thế này ấy. Thích ngắm cảnh trực tiếp bằng mắt nhưng mà với chiều cao như vậy cho nên lâu lâu mình lại phải ngồi xuống nghỉ một chút xong rồi đứng lên xem tiếp. Và khuyến cáo với bạn nào mà sợ độ cao ấy thì nên ngồi thì hơn. Bởi vì mỗi lần qua các điểm khớp nối, đây là điểm khớp nối, thì sẽ rung lắc. Như vậy mà nếu đứng mà không vững ấy thì sẽ gây chóng mặt đấy nhá. Điểm cao nhất của chuyến đi là khoảng cao tầm 1.400 m. Mà càng lên cao thì mây mù càng nhiều. Gần như là không nhìn thấy quang cảnh gì hết luôn. Đây là điểm xuống của cáp treo nha. Chỗ này thì là nơi để mọi người có thể ăn uống, có bàn ghế mọi người có thể tự mua các đồ ăn. Ở đây nhà hàng cũng có nhiều. Để lên đến điểm mà 1.400 m ấy thì lại phải đi cáp treo nữa. Nhưng với thời tiết mây mù thế này đi cáp treo cũng chẳng nhìn thấy gì, cho nên mình quyết định đi bộ để xem điểm tiếp theo có những cái gì. Đi bộ khoảng tầm 300 m thì thấy cáp treo. Mà cáp treo này cũng lạ lắm. Cái này thường dành cho mùa đông khi mà người ta trượt tuyết ấy thì người ta phải lên đỉnh trên cao để trượt xuống. Mà cái này thì khác với cáp treo ban nãy là có các kính bảo vệ xung quanh. Còn cái cáp treo này ấy, thì đơn giản là cái ghế ngồi này, xong rồi có một cái thanh chắn đằng trước nữa để mình có thể vịn tay vào đấy thôi. Ai mà sợ độ cao thì không dám đi đâu. Đấy, đi thì chân cứ có thể đung đưa như thế này này. Ôi cũng buồn cười lắm nhưng mà hay cũng thú vị.
Đấy, ban nãy đi cáp treo kia ấy thì là cứ mong là có thể nhìn trực tiếp bằng mắt thường, không phải qua lớp kính để làm giảm đi cái vẻ đẹp của quang cảnh xung quanh. Bây giờ thì có thể nhìn trực tiếp được đấy. Nhưng mà toàn nhìn thấy sương mù. Thêm nữa là do trên này lạnh cho nên là các cây thì cũng rụng lá gần hết rồi. Đấy, lác đác chỉ có vài cây còn lá, còn lại thì hầu hết là rụng hết rồi. Toàn thân cây, cành cây không. Mà khuyến cáo cho những ai mà đi lên đây nhá, là tay phải đeo găng tay này. Bởi vì mình chủ quan ấy, thời tiết phía dưới núi còn ấm lắm, cho nên mình không đem găng tay. Thế mà lên đây tay phải vịn vào thanh sắt, nên là buốt ơi là buốt, lạnh vô cùng luôn. Nhưng mà là một trải nghiệm cực kỳ thú vị, vui lắm ấy. Đi cảm giác mà chân cứ đung đa đung đưa phía dưới, nhìn phía dưới, xong rồi nhìn xung quanh. Không có một cái gì nó cản trở giữa mình với thiên nhiên, tuyệt vời. Và mình đã lên đến đỉnh núi cao 1413 mét. Cách xuống cái cáp treo này cũng cực kỳ thú vị luôn. Đấy, chỉ cần nhảy xuống thôi nhá. Buồn cười vô cùng. Tiếc công đi đến đây rồi mà chả được ngắm nhìn xung quanh, nên mình vào cái chỗ điểm chờ để chờ cho mây mù nó bay đi ấy. Mình có thể được ngắm nhìn, nhưng mà chờ lâu quá, với là xem dự báo thời tiết thì tầm một vài tiếng nữa thì trời có mưa, cho nên quyết định xuống núi. Ở đây thì có hai cách xuống núi. Thứ nhất là mình có thể lên một cái cáp treo lớn, và lúc đấy thì mọi người sẽ xuống hẳn xuống chân núi luôn. Đây là cáp treo mà mọi người có thể đi xuống chân núi luôn này. Đi theo cách này thì tiết kiệm được thời gian hơn, nhưng mình thích đi con đường ban nãy, có thể ngắm lại một lần nữa cảnh sắc tuyệt đẹp. Đấy, và kết quả là phải xếp hàng như thế này đây này. Xem ra vẫn có nhiều người thích trải nghiệm giống mình không cô đơn. Có một điều đặc biệt là khi lên thì bạn có thể ngồi đôi, nhưng mà khi xuống thì phải từng người một. Chắc là để đảm bảo an toàn gì đấy. Giờ thì đã đến lượt mình. Nói chung là chỉ đứng lên bục này, xong cái ghế nó vừa đi đến tầm của mình thì ngồi xuống. Có một cái thanh đổ xuống để cho mình nắm tay vào đấy, và phóng đi trong sương mù. Đơn giản không? Ngoài mỗi việc là tay hơi bị buốt một tí thì đi vào cái cảnh như thế này như là tiên cảnh ấy. Mọi thứ xung quanh toàn mù mờ sương. Xong rồi đi xuống ấy, lúc đấy là vừa có gió, thế là gió thổi gần hết các mây xung quanh. Cùng một con đường, cùng một quang cảnh, nhưng khi không có mây mù, mọi thứ trở nên khác lạ lắm. Ban nãy đi lên không thấy cái hồ nước kia, thế mà khi xuống, khi mây tan hết nhìn thấy cái cảnh hồ nước kia kìa. Cảnh sắc tuyệt đẹp như tranh vẽ luôn. Đáng tiếc là cái hồ nước đấy không được đến gần, người ta cấm vào, cho nên mình chỉ được ngắm từ xa thôi. Càng xuống đến nơi thì mây mù càng tan hết, càng nhìn thấy rõ. Tuyệt đẹp. Không có từ nào ngoài từ tuyệt đẹp. Đấy, đây cũng là cái bến mà vừa xuống. Ban nãy nhìn quang cảnh không nhìn được xung quanh, bây giờ nhìn thấy đẹp thế. Lại chuẩn bị nhảy xuống này. Khu này vào mùa đông ấy, tuyết rơi đến 3 mét, nên trở thành khu trượt tuyết nổi tiếng ấy. Đằng kia là cáp treo có kính kìa. Nếu mà ban nãy mà thời tiết đẹp ấy thì mình sẽ đi cáp treo đến lên. Nhưng mà không sao, đi cái cáp treo mà đơn giản như thế cũng là một sự trải nghiệm tuyệt vời. Đứng trên cao một chút thì nhìn ngắm xung quanh. Đằng xa kia có hồ nước nữa. Giờ thì nhìn rõ hơn ban nãy rồi, nhưng mà phía trên cao vẫn còn nhiều mây lắm. Vì mình tin dự báo thời tiết, cho nên mình phải xuống núi trước khi trời mưa. Lại được một lần nữa nhìn quang cảnh tuyệt đẹp này. Trời ơi, thật sự là chỉ muốn đứng đây ngắm mãi thôi ấy. 25 phút mà ngồi cảm giác như mấy phút thôi à. Thời gian trôi nhanh. Mải mê trong cảnh sắc thiên nhiên, không biết thời gian là gì nữa. Đấy là do mình hàng ngày bình thường ấy phải đi làm, cho nên chỉ đi vào thứ Bảy Chủ nhật. Do vậy mà lúc này thì nó hơi sớm, chưa đúng lúc mà các loại lá nó chuyển màu hết. Ai mà đi vào lúc mà lá chuyển màu hết ấy, cực kỳ tuyệt đẹp luôn. Ở Nhật ấy thì cứ mùa lá đỏ này thì ở đâu bạn cũng sẽ thấy một quang cảnh đỏ vàng rực rỡ, nhưng mỗi nơi thì có một nét đẹp khác nhau. Đương nhiên là cái chỗ này ấy thì nó có một cái độc đáo là bạn có thể nhìn được xung quanh, đi cáp treo mà, cho nên nhìn được phía dưới, xung quanh kiểu như 360 độ, toàn ở trong sắc màu của lá cây ấy. Nói chung là một cảnh tuyệt đẹp, không có lời nào để chê. Còn là không báo công đi mấy trăm km để đến đây. Giờ thì mình đi ăn trưa thôi.
Đi đến mỗi vùng thì đều tra trên mạng xem là vùng đấy có món ăn gì ngon. Và bọn mình hay thích ăn mì, cho nên là lúc nào cũng xem là mì ngon, mì nào nổi tiếng. Hôm nay thì ăn mì này ngon lắm, chấm nước sốt cay, thích hợp trong thời tiết lạnh như thế này. Và cuộc du lịch hôm nay đến đây là hết. Xin chào mọi người nha. Cảm ơn mọi người đã xem video ạ.